Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị Cà phê cùng Tony của tác giả Tony Buổi Sáng. Bây giờ xin mời quý vị cùng nghe chương 19 có tựa đề Ăn nói vô duyên. Trong xã hội mình tồn tại một nhóm người mà người ta gọi là ăn nói vô duyên. Kiểu người này dân gian nó gọi là đồ không duyên không dùng gì hết. Đồ con gái con lứa, đồ đàn ông đàn an. Họ nói xong, người nghe ngượng nghịu, lúng túng, không tham gia được vào câu chuyện, khiến sự giao tiếp đến chỗ bế tắc. Do vậy, mình phải nhìn vào đối phương giao tiếp để có cách giao tiếp phù hợp. Thứ nhất là chuyện trình độ văn hóa. Mình phải phán đoán xem họ thuộc tuýp người học nhiều hay học ít mà có cách nói khác nhau. Gặp khách do điều kiện họ học hành không tới nơi tới chốn, mình đừng kể chuyện bằng cấp ra, đừng đem kể về thành tích xưa em học đại học danh tiếng này, đại học uy tín kia. Lớp chuyên lớp chọn, em thi đại học mấy chục điểm, rồi chuyện bạn học, họp lớp, giảng đường, ra nói làm người kia không biết góp chuyện thế nào. Còn với người có học, cũng phải hết sức khéo léo. Tâm lý ở Việt Nam là trường công thì được đánh giá cao hơn trường tư, tốt nghiệp trường đầu vào điểm cao thì được nể hơn trường có đầu vào điểm thấp. Nên người ta có khuynh hướng che giấu các trường học mà họ cho là không có giỏi, cố cũng chút sĩ diện, con đừng ép. Ví dụ, Dượng có lần gặp một chị kia, chị học một trường nào đó, chắc cũng ít người biết. Dượng hỏi thì chị nói chị hồi xưa tốt nghiệp trường Đại học Cà Mau, tức cùng trường với Dượng. Cái Dượng hỏi lại, dạ vậy chị đồng môn với em rồi, học khóa mấy vậy chị? Thấy chị ấp úng một hồi, nói hình như khóa năm 2000 hay sao ấy, chuyên về kinh tế mà dạy bằng tiếng Lào. Dượng nghe vậy biết là không phải rồi, nên thôi không hỏi nữa. Chị nói dạ, rồi Dượng chuyển chủ đề. Mình mà vặn vẹo thêm để làm gì? Trường này làm gì có khoa tiếng Lào? Hay kiểu làm gì có khóa 2000 mà phải là K21, K22? Chứ làm chị ấy quê, mà quê thì khó huề, chả có tác dụng gì cả. Nên con gặp ai nói tốt nghiệp trường đó, nếu mình hỏi chị biết thầy A giảng đường B hay môn học C không? Họ lúng túng, nói kiểu hồi đó học nhiều lắm chả nhớ gì, thì thôi nhớ không hỏi nữa nhé. Chuyển ngay chủ đề cho Dượng, con mà xoáy vô ép cho được, thì một hồi lòi ra là chỉ học tới Đại học Harvard lận. Có nghĩa là trường không có nổi tiếng nên chỉ muốn giấu nhẹm đi. Con vui sướng biết bao vì tìm ra được sự thật. Nhưng cơ hội giao tiếp giữa con với chị ấy đến đây là kết thúc vì con vô duyên. Thứ hai là con phải có óc quan sát. Bài viết về óc quan sát, Dượng sẽ viết riêng một bài. Trong giao tiếp con cố gắng để ý theo dõi, quan sát những điểm chung giữa mình và đối tượng giao tiếp. Nói cái gì mà cả hai đều hào hứng tham gia nghe và nói. Khi ngồi cùng một bà lão không còn răng, con đừng mời bà nhai khô mực. Nói ngon lắm ăn đi. Ủa sao răng bà rụng hết trơn vậy? Chắc bà ít quánh răng phải hem. Coi răng con nè, đều tăm tắp. Bà lão sẽ nhổ bả trầu vào mặt con. Hay con đi đám ma, con chúc tang gia có một ngày tang lễ thật nhiều niềm vui. Hay ăn mặc quần áo xanh xanh đỏ đỏ tím hồng, đứng chụp hình tự sướng, post lên Facebook, nói với gia chủ chết thì thôi, chứ có gì đâu mà buồn dữ vậy, ai hổng chết. Còn vừa nói vừa cắn hột dưa, nhả đầy nhà, móc điện thoại ra cười nói xôn xao, thì một lúc cả tang gia sẽ bối rối. Hay đi đám cưới thì con lao lên sân khấu, rên rỉ mấy bài hát nội dung toàn tan vỡ chia tay. Một hồi là bị cô dâu chú rể rượt dí con chạy có cờ luôn. Ngồi uống cà phê với một nhóm bạn, con phải tìm điểm chung của tất cả mọi người để ai cũng có thể tham gia vô nói. Chứ trong nhóm có một anh rành bóng đá, còn tất cả các chị còn lại thì chỉ biết nấu ăn. Con hào hứng nói bóng đá với anh kia, mấy chị còn lại sẽ chán muốn bỏ về.
nên người thông minh nhất là người tìm điểm chung nhiều nhất rồi triển khai cho họ góp chuyện. Thật ra, cứ hai người con gặp ngoài đường bất kỳ, họ đều có điểm chung cả, tại con không biết nhận ra ấy thôi. Ví dụ họ đều là người Việt Nam, đều biết tiếng Việt, đều đang đi xe máy, đều thích ăn cơm hơn ăn phở, đều đọc Tony buổi sáng. Con chụp lấy khai thác liền, thế là mọi người đều rôm rả tham gia, giao tiếp sẽ đạt đến mức xuất sắc. Ai nấy đều nhìn con, yêu con, mến con, say mê con. Nhưng con cũng phải để ý tránh làm tổn thương hay tự ái cho người nghe khi đề cập đến điểm yếu của họ. Vừa giao tiếp vài câu, mình phải lanh lợi nhận ra điểm yếu của từng người để đưa vô list các chủ đề nhạy cảm. Phải lái qua đề tài khác nếu ai đó đề cập. Giả dụ trong nhóm ngồi uống cà phê đó, có một anh rất xấu trai mà có một chị cứ mãi huyên thuyên về sự thanh tú của Dượng, thì chắc chắn anh kia cũng mặc cảm, cũng có chút buồn nhẹ. Con nghe thấy thì lập tức lái chủ đề sang hướng khác nói: dạ mấy anh chị em biết chứ Dượng Tony của con dạo này cũng xuống sắc rồi. À mà cái bài viết về Icarus Z hôm bữa chị thấy hay em, đọc xong em cũng muốn đi Hà Giang. Cái họ sẽ nói theo ý con vừa nói. Con rút kinh nghiệm, con chỉ đề cập chuyện ngoại hình của Dượng khi đi cà phê với Alain Delon hay Lương Triều Vĩ thôi con nhé. Dượng, ngày 20 tháng 10 năm 2013, smartphone. Tony là người thuộc trường phái cổ điển, khá bảo thủ về công nghệ, nên xưa giờ ngoài cái iPad 4 ra, điện thoại vẫn là cái cùi bắp, chỉ dùng để nghe, nói, nhắn tin. Một hôm, một con trong câu lạc bộ con Dượng mới đem qua tặng, nói con tặng Dượng một cái để Dượng xài, lấy tay quẹt quẹt với người ta. Cái cũng đem về mò, cả ngày hôm đó hẻm biết xài sao, ai gọi đến cũng không biết nhấn nút nào để nghe. Còn trong quá trình mò, tự động nó gọi thôi lung tung cả, Tây Tàu gì cũng nói: ủa bữa nay mày làm gì mà gọi tao điên cuồng vậy, mà cứ alo là mày cúp máy, nên bị chửi phát quá trời. Đau nhất là cái mẹt qua Mỹ chơi, nó tự động chuyển vùng quốc tế roaming mới ghê, mà mình thì ngáo ngơ vẫn để email, Facebook, Skype trên đó. Rồi mở ra thì thấy nó chạy vèo vèo, download email xuống quá trời. Facebook cũng vậy, còn nhanh hơn Internet Wi-Fi. Một lúc sau thì thấy tin nhắn quý khách đã sử dụng dịch vụ GPRS với dung lượng mấy chục mê. Và cước phí bây giờ của quý khách là 7 triệu đồng. Trời ơi, nước mắt lại lăn dài trên gương mặt hốc hác của một lão trung niên đã qua rồi thì xuân sắc. Nói nổ chém gió ào ào chứ có giàu có gì đâu, làm còn không đủ ăn nên 7 triệu là một số tiền lớn. Càng nghĩ càng hận, bài hát này đau quá. Nên các bạn đi hải ngoại mà có smartphone, nhớ sign out hết mấy cái ứng dụng nha. Bọn nó smart quá, mình smart không lại. Tinh thần bấn loạn, đi giữa đại lộ Bosa mà vấp té mấy lần. Một cậu bé người Việt thấy vậy, chạy tới đỡ mình lên, nói: ủa sao cụ không ra Phúc Lộc Thọ ngồi cà phê mà đi đâu lang thang trên khu này vậy? Đã buồn mà còn lại bị nói vậy nữa. Suy sụp. Ngày 22 tháng 10 năm 2013, chuyện ăn, bài 4. Bữa nay Dượng chia sẻ về chuyện ăn. Bài này đặc biệt hữu ích cho bạn nào muốn trở thành công dân toàn cầu hay một nhân viên kinh doanh giỏi. Ăn là cái đầu tiên trong tứ khoái của con người. Với người Việt mình, cái ăn nó quan trọng vì mấy ngàn năm trong lịch sử, chiến tranh và đói kém liên miên, nên mới có ăn giỗ, ăn Tết, ăn cưới, ăn mày, ăn xin, ăn năn. Cái chi cũng liên quan đến việc ăn. Thậm chí một bác sĩ thường nói với người nhà bệnh nhân bị bệnh nan y là: thôi đem về, coi muốn ăn gì thì cho ăn. Nói vậy là biết rồi. Trước khi rời khỏi cuộc đời,
nêm nếm được nhiều của nó ngon vật lạ. Tây cũng vậy thôi, họ cũng hay list ra danh top các món ăn phải ăn trước khi chết. Nghe nói có chả cá Lã Vọng và chả giò của mình cũng lọt trong top 100. Trở lại vụ ăn uống, thật ra cái ăn nó phong phú ghê lắm, vô cùng vô tận. Nhưng đặc trưng lớn nhất là ẩm thực gắn liền với sản vật thiên nhiên ở địa phương. Nếu ở nơi cây trái tốt tươi, tôm cá đầy sông như miền Tây Nam Bộ, thì ẩm thực ở đó phong phú hơn vùng cát trắng, nắng chang chang như Phan Rang. Tương tự thì ở Thái Bình, món ăn sẽ đa dạng hơn ở cao nguyên đá Đồng Văn Lũng Cú. Có lần Dượng đưa đoàn khách Việt Nam đi Ấn Độ, đến ngày thứ 3 là khách bắt đầu ngán. Nói sao ăn gì cũng mùi cà ri không vậy? Tại chả có rau ăn lá gì cả. Rau ăn lá chỉ dừng lại ở xà lách, bắp cải, còn chủ yếu là củ và quả như cà rốt, hành tây, dưa leo, củ cải, bầu bí và hết. Nên có ông khách đại gia ở miền Tây nổi cáu, nói mày tiếc tiền đưa vô khách sạn 5 sao thử coi, tụi tao ăn rau muống xào tỏi, rau lang luộc, canh mồng tơi, rau đay nấu tôm, tao muốn ăn canh chua cá kho tộ. Tony nói anh à, thiệt là không có. Ổng chửi quá nên cũng dắt vô ăn buffet ở khách sạn lớn nhất New Delhi. Ổng đi một vòng coi hết các món ăn và chửi, mẹ biết vậy tao ở nhà cho rồi. Ở xứ Ấn hay Ả Rập, nhiệt độ chênh lệch ngày đêm nó cao, nên rau ăn lá không có nhiều và dẫn đến tập quán ăn uống như vậy. Cũng vì khí hậu nên họ phải tẩm ướp thịt cá với các loại gia vị cay nồng mới có thể bảo quản được lâu. Chưa kể là thói quen ăn bốc bằng tay nên canh cua rau đay sao ăn được. Cũng vì thói quen ăn bằng tay mà các nước như Indo, Philippines dù rau ăn lá cũng tốt tươi nhưng họ không thể ăn giống mình mà lại chủ yếu ăn đồ nướng. Các món đều trộn nước cốt dừa sền sệt để bốc lủm vô miệng cho dễ. Nên dân vùng này mụn thôi là mụn, lại béo bụng, chứ không có thon thả giọt đàn bầu như dân mình. Còn Trung Quốc thì khí hậu mùa đông khắc nghiệt, nên họ ăn dầu mỡ nhiều, món rau nào cũng xào, và mỡ có khi ngập dĩa. Vùng Nội Mông, Mông Cổ hay Tân Cương, các nước Trung Á thì lại nấu cơm bằng mỡ cừu. Nên nếu mình dị ứng với mùi cừu thì đi mấy vùng này, tốt nhất là thủ một vali đầy mì gói. Người Hàn thì cái gì cũng kim chi, thậm chí phở Hòa ở Seoul dọn kèm dĩa kim chi thay vì dĩa rau thơm. Ở Nga hay Đông Âu, các món của họ mặn hơn khẩu vị của mình, như món thịt muối, cá hồi xông khói rất mặn. Thậm chí mặn đắng luôn nếu mình không ăn kèm với ô liu chua hay dưa leo ngâm chua. Nói như vậy để mình chuẩn bị, trang bị cho mình kiến thức về ẩm thực trước khi đi sang đó. Nói chứ ăn uống nó quan trọng, mình đi dài ngày, không thích ứng được với thức ăn địa phương đó thì sẽ không có sức để làm việc hay học tập. Nếu mình quen cứ sáng nào cũng phải điểm tâm bằng một tô phở, trưa phải ăn lòng lợn lá mơ, tối phải đủ 3 món canh mặn xào mới ăn vô được, thì việc hòa nhập với bên ngoài hơi khó. Như Dượng, từ lúc xác định mình đi làm thương mại quốc tế, phải tập ăn uống quốc tế nữa. Có những bữa tự Dượng phải lên nhà hàng Ấn Độ, thử hết mọi món từ Nam đến Masala, nên qua Ấn ở vài tháng chả sao. Hay có bữa Dượng không ăn cơm, ăn bánh mì bơ tỏi, thịt nguội, xúc xích, khoai tây cho quen. Hay bữa nào tiền rủng rỉnh tí thì vô sushi bar ăn đồ sống của Nhật. Ban đầu cũng không quen, nhưng sau này thì ghiền luôn. Hay Dượng ráng mà ăn thịt cừu, thịt nướng kebab, fast food, dù thấy chẳng ngon lành gì. Mình tập vậy để đi công tác, sau một ngày làm việc cật lực, tối về thì lại tiệc tùng nhậu nhẹt, hôm sau lại phải di chuyển với những khoảng cách rất xa. Mình mà ăn uống khó quá
chỉ một tuần là đuối. Chỉ muốn về nước chứ tiền đâu vô mấy nhà hàng Việt Nam bên đó suốt ngày. Như cái anh đại gia hôm ở Ấn Độ, hôm sau đi gặp gỡ thương mại, ảnh không đi nổi, chỉ nằm ở khách sạn thoi thóp với mấy gói mì tôm, chờ hôm sau nữa thì về nước. Trong khi mấy đối tác khác thì lên gặp tay bắt mặt mừng, hợp đồng ký quá trời, còn anh đại gia nọ thì lỡ hết các cơ hội, nên chỉ về bán cho đại lý dưới ruộng dưới vườn để ăn cá kho tộ canh chua suốt ngày, chứ bán quốc tế hẻm được. Hồi đó Dượng có tuyển một nhân viên làm kinh doanh, mọi thứ đều hoàn hảo trừ ăn uống khó. Nên khách nước ngoài qua, nó nói thôi Tony à, mày cho bạn này làm văn phòng đi, chứ kinh doanh không hợp. Cá da trơn không ăn, gà thì sợ phong sợ ngứa, hải sản thì sợ dị ứng, chuối thì nói mùi hôi, heo bò chỉ ăn nạc mềm, chỉ luộc không được nướng, sữa không tiêu được, tiêu sợ nóng, ớt không ăn. Nên đi ăn với nó thấy chén cơm với nước mắm mà tội nghiệp. Hỏi ra mới biết do mẹ nó từ nhỏ có chế độ ăn uống khó khăn như vậy nên nó quen, lớn rồi không sửa được. Tính tình nó cũng bảo thủ nữa nên thấy cũng tội, nhiều cơ hội trải nghiệm với thế giới bên ngoài bị bỏ qua cũng do ăn uống khó. Chúc các con tự tin xách giỏ ra thế giới bên ngoài làm việc, học tập, vui chơi mà không phải gặp rào cản nào. Mình phải biết mình là ai, nếu mình nghĩ mình là cá mập thì phải bơi ra ngoài đại dương, cá ngừ, cá kiếm thì ngoài biển, cá hô, cá chép thì ra sông mà vùng vẫy. Chứ quanh quẩn trong ao làng làm chi, dành thức ăn chi với mấy con lòng tông tội nghiệp. Còn mình lười học tập thì suốt đời chịu phận cá lòng tông, thì thôi đừng bon chen ra ngoài sông một cái là bị nó vớt về kho tổ hết nhá. Dượng yêu các con nhiều lắm. Chương 20. Chuyện rủng rỉnh. Tony có chị bạn tên tiếng Hoa gọi là A Rủng, còn mình tên là A Rỉnh. Chị này sau cả chục năm làm hướng dẫn viên du lịch, ớn quá muốn đổi nghề. Cái Tony nói thôi, em chỉ cho chị làm một business về xuất nhập khẩu nha. Em có đối tác bên Trung Quốc đang làm lưỡi cưa cắt đá bằng kim cương nhân tạo, tức Diamond Saw Plate, vì chỉ có Diamond mới cắt được đá granite hay marble. Em làm phân bón, thuốc sâu, hóa chất, hạt giống, nhiều mảng quá rồi. Thôi chị làm đi. Cái mình hướng dẫn chị ấy đi làm, đưa đi gặp khách ở Gia Lai, Quy Nhơn, Hà Nội, tức các nhà nhập khẩu để đàm phán thương mại, chứ chị ấy gặp khách là ép shopping, thói quen của một hướng dẫn viên du lịch nước ta. Xong cái chị bắt tay vô làm, cũng được lắm. Một hôm nhà máy sản xuất Trung Quốc giao hàng trễ, mà khách bên này hối quá, nên Tony nói chị thôi qua Trung Quốc luôn đi, sẵn gặp đối tác luôn, biết cơ ngơi nhà máy của người ta mà làm cho dễ. Xong cái chị lật đật xin visa đi qua bển, dắt ông chồng theo. Ông chồng người Anh, còn chị thì cũng biết tiếng Anh, mà đối tác tức A Lĩnh và A Che thì tiếng Anh viết được chứ nói hẻm được. Sản phẩm của nền giáo dục Trung Quốc là vậy. Chị ấy bàn thôi, chị em mình học lớp tiếng Hoa cấp tốc đi, để chuẩn bị cho chuyến đi. Chỉ có mấy tuần phải đi nên học gấp. Lên mạng rao tùm lum mới kiếm được một ông thầy. Ông này dễ thương lắm, nhận tới nhà dạy cho hai chị em. Mỗi lần ổng tới, bắt ngồi chờ cả buổi, rồi chị mới gọi thầy tới, rồi mày qua hạt lẹ lên, để ổng chờ. Cái Tony mới phóng xe quay Alpha từ Gò Vấp xuống Thái Văn Lung hạt. Ổng ban đầu cũng hẻm có hài lòng về thái độ của hai đứa, nói sao kêu xa chảnh chọe quá. Sau đó thì thấy hai chị em tung hứng vui quá nên thích thú, riết cái ghiền. Ngày nào cũng đòi qua dạy, gọi điện bữa nay A Rỉnh với A Rụng có rảnh hem, thầy qua thầy dạy nha. Thầy nhớ hai đứa quá hà.
Cái mình nói thầy cứ ngồi nhà chờ, rảnh tụi em gọi thì thầy chạy qua liền nha, kẻo tụi em đổi ý. Ổng ngồi chờ miết, ngày nào cũng ngồi chờ rồi nhắn tin bằng tiếng Hoa, khỏe không, có gì vui không. Nhưng mình biết chắc mẫn là ổng muốn qua dạy chứ không gì hết. Lên đưa hết cái cặp của ổng cho lựa, thích bài nào thì lấy ra bài đó ổng dạy cho. Có bữa hẻm hạt nói tài liệu thầy soạn dở quá, thôi thầy dạy trong catalog siêu thị Metro nè. Cái ổng căng thẳng dạy nào bắp cải 8.000 đồng một ký, nho Mỹ 50.000 đồng một ký, toàn ăn uống nhảm nhí tào lao. Có bữa thì đang hạt nửa chừng, nói thầy ơi tụi em hạt nhiều nóng não quá, thèm ăn hột vịt lộn. Ổng nói đâu đưa tiền thầy đi mua cho. A Rũng đưa cho ổng 20.000, ổng phóng xe như bay ra đầu đường, đem về 6 trứng, thối lại 2.000. Mời ăn thì ổng nói ổng ăn chay trường. A Rũng giận, nói sao hồi nãy hẻm mua 4 trứng thôi, chứ thầy nghĩ tụi em sao ăn nổi mỗi đứa 3 trứng. Vừa ăn vừa xỉa sói, ổng ngồi cười ha hả. Biết ổng ăn chay nên A Rũng nói thôi, giờ sau mỗi bữa em sẽ nấu chè chuối cho thầy ăn, nhưng bớt hạt phí xuống nha. Nói giỡn mà ổng tưởng thiệt, ngồi buồn so, nói hai đứa là chủ doanh nghiệp thành đạt, sao mà đối xử với thầy như vậy. Dạy lúng túng nên phát âm sai hết mấy chữ, có vẻ muốn nghỉ. Cái mình nói tùy thầy thôi, hẻm dạy thì tụi em tự hạt, tụi em thông minh quá mà. Ổng sợ quá, nói thầy nói giỡn chứ dạy chớ, miễn phí cũng dạy. Còn đâu 2 ngày nữa lên đường, nhưng từ Vựng về đàm phán thương mại thì hai đứa hẻm biết gì. Lo lắng quá, A Rũng hỏi thầy ơi, hôm nay hạt tiếng Hoa thương mại nha, thầy dạy dùm những từ như giao hàng, chiết khấu, thanh toán, container đi, chứ sao em qua bên kia em biết nói gì với đối tác. Ổng lắc đầu nói, sao tôi biết mấy từ đó, tôi chuyên dạy cho mấy đứa nhỏ lấy chồng Đài Loan mà, chứ lên mạng thầy rao dạy cấp tốc là để đi lấy chồng, chứ làm ngoại thương phải bài bản, chứ ai lại đi hạt cấp tốc. Sau 1 tháng dùi mài kinh sử, thấy chị ấy có khả năng nói hết sức lưu loát những câu như anh ơi em đang gội đầu, chồng ơi em đói bụng, cho tiền gửi về cho mẹ em ở quê, hay anh ơi em có bầu rồi. Chết, đi đàm phán mua lưỡi cưa cắt đá mà. Cái A Rũng cùng chồng khăn gói quả mướp đi xứ Tàu. Trước khi đi, công tác tổ chức trình bay, tức chuẩn bị hết sức nghiêm túc. A Rỉnh tiễn A Rũng đi, dặn nhớ đối đáp lượm liền cho sắc sảo, cho nó biết phương Nam không thiếu người tài sắc nha. Chị ấy nói A Rỉnh à, em là người trên thông thiên văn, dưới tường địa chất, em chỉ cho chị đi. Cái mình ra sức nói những điển tích sử Tây, sử Tàu, để chị sang bên kia mà uống 3 tấc lưỡi nói hay như Trương Lương, cho tụi kia nể phục. Những câu hồi xưa coi cải lương thuộc lòng như hổ họa, hổ bì, nang, hổ cốt, tri nhân, tri diện, bất tri tâm. Hay đọc sách về Mao Trạch Đông mà biết được như bất đáo trường, thanh phi hảo hán, rồi đến thơ Đỗ Phủ, Thôi Hiệu, Tô Đông Pha gì cũng được. A Rỉnh chuyển ngữ sang tiếng Hoa, trang bị cho chị ấy. Ví dụ qua đó đi với đối tác, thấy trăng sẽ nói ngay, ngẩng đầu ngắm trăng sáng, cúi đầu nhớ cố hương. Mà phải đọc bằng giọng chuẩn Đài Loan. Hay thấy một đóa hoa mẫu đơn sẽ đọc ngay thơ về hoa mẫu đơn của Lý Bạch. Leo lên lầu ăn sủi cảo thì cũng đọc vang bài Hoàng Hạt Lâu. Hai chị em cuối tuần đi shopping đất cát ở Bình Dương. Ngồi xe cả tiếng không biết làm gì, nên A Rỉnh còn tập cho A Rũng bẻo dèn, tức biểu diễn, bài Ánh trăng kia nói hộ lòng em, từng do Đặng Lệ Quân ca. Qua đó nếu nó mời karaoke thì kêu nó mở bài này. Vì thuộc lòng rồi nên cứ tự tin ca, chứ một chữ bẻ đôi A Rỉnh và A Rũng cũng hẻm biết, nhưng cầm micro là bẻo dèn ầm cho tụi nó sợ. A Rũng hết sức tự nhiên đi qua Tàu, tụi Tàu nể lắm.
Vừa xuống sân bay đã bước đi với vóc dáng mà chị ấy cho là sang trọng. Đi 2 bước lùi 1 bước giống nhảy Zumba. Áo bà ba hồng, quần đen, nón lá, trang điểm lem luốc, mở miệng nói tiếng Tàu, hẻm thèm nói tiếng Anh. Nói theo giáo trình của thầy hột vịt lộn nên tụi Tàu quấn quýt hỏi nị hạt tiếng Hoa ở trung tâm nào mà nghe sao ngọt ngào quá. Lúc xe chạy ngang qua cầu, đối tác nói đây là sông Trường Giang nè. A Rủng thất thanh kêu xe ngừng lại. Bước ra đứng trên cầu và chỉ ngay xuống dòng sông nói dõng dạc: Trường Giang sóng sau xô sóng trước, Trang Giang hua lan tui quang lan. Rồi leo lại lên xe, im lặng không nói thêm. Bọn Tàu say mê, nói ô kìa, xưa nay ra đứng trỏ tay chỉ xuống sông mà phán như vậy, chỉ có bậc anh hùng kỳ tài trong thiên hạ mà thôi. Gái phương Nam thiệt là tài giỏi và xinh đẹp. Chị liền xõa tóc che miệng nói nã lì, tức đâu dám, y chang Tâm Tâm Như trong Hoàng Châu cách. Tới khách sạn thì đã trưa. A Rủng nói với A Che, đối tác Trung Quốc, là tao muốn đi xì thẩu, tức gội đầu. Trời nóng quá hà. Hình rưa. A Che nói hạo lơ, 2 giờ tao qua đưa đi xì thẩu. Mày nghỉ ngơi đi. Cái A Che kẹt công chuyện, 4 giờ mới xong. Nên mới gọi vô khách sạn để hẹn lại. Ông chồng người Anh bắt máy. Ông chồng sáng giờ bực mình rồi vì thấy A Rủng toàn nói tiếng Tàu với đám kia, không hài lòng lắm vì ông không biết tiếng, không tham gia trò chuyện được. Lúc gọi A Che, tiếng Anh lõm bõm, thấy Tây bắt máy nên sợ quá nói một tràng: Hi, please tell her that at 4 o'clock I and Mr. Ling welcome to the hotel together, wash her hair. Rồi cúp cái rụp. Sợ hỏi tiếp, hẻm biết trả lời, dân dốt tiếng Anh hay vậy, dành nói ào ào vì sợ đối tác nói một cái là nghe không được. Wash her hair, ý là đưa cô ấy đi gội đầu, vì không biết nói tiếng Anh chữ gội đầu ra làm sao. Ông chồng nổi cơn ghen tam bành. A Rủng vừa toilet ra thì bị vặn vẹo, vì sao mới qua mà đối tác đã đòi tới khách sạn rửa lông cho bà. Mà wash together mới ghê. Ngày 24 tháng 10 năm 2013, chuyện ở West Point. Ở Mỹ, đi xin việc làm, nếu vào thấy có ứng viên tốt nghiệp trường West Point cùng tham dự tuyển thì thôi coi như mình cầm chắc một suất rớt, đi về cho nhanh khỏi phỏng vấn nữa. Rất đông các sale, các sếp lớn của các tập đoàn Mỹ đều tốt nghiệp trường West Point, chứ không phải là Harvard hay Stanford hay Yale. Ở Mỹ, nghe ai nói tao từng học ở West Point, người ta cũng nhìn mình từ trên xuống dưới như một thực thể lạ, một con người hoàn hảo, không xếp hạng được, vì nó không có thể có tiêu chuẩn để xếp. Vậy West Point là trường gì? Đó chính là Học viện Quân sự Hoa Kỳ. Điều khá lạ là mặc dù là học viện quân sự nhưng lại cung cấp các quản trị cao cấp cho nền kinh tế Mỹ và thế giới. Sau 5 năm bắt buộc phải phục vụ trong quân đội, phần lớn các bạn rời bỏ binh nghiệp, học thêm một MBA rồi đi làm cho các tập đoàn, rồi thăng tiến rất nhanh. Ở West Point có một slogan là cứ đưa cho tôi một người không phải tâm thần, tôi đều có thể đào tạo thành một công dân ưu tú. Mỗi năm West Point chỉ tuyển khoảng 1.300 bạn và trong 4 năm học bắt buộc phải loại thải 10%, tức năm cuối chỉ còn dưới 1.000 bạn ra trường. Chương trình học từ thiên văn vũ trụ đến cách bắt tay, cách uống rượu vẫn tỉnh táo, cách gấp mùng mền chiếu gối đến tranh luận các tác phẩm của Victor Hugo. Trên thông thiên văn, dưới tường địa chất, giữa thấu nhân tâm. Tony quen với anh bạn tốt nghiệp trường West Point và đang làm sếp một công ty đa quốc gia ở Singapore. Mỗi lần gặp, ảnh kể về trường West Point với một thái độ tự hào, mình nghe mà say mê. Chiếc nhẫn biểu tượng của cựu sinh viên West Point trên tay anh lấp lánh.
Anh kể, sinh viên vừa vào trường đã phải bị khủng bố tinh thần. Quan niệm là trụng nước sôi 100 độ rồi đem qua trụng nước đá. Nên sau này dù có sự cố gì trong đời, họ cũng cảm thấy bình thường, chẳng si nhê gì. Đầu tiên là họ nhốt sinh viên từng tốt vào trong phòng. Sau đó cứ 2 giờ thì thả ra, yêu cầu trả lời các câu hỏi như có bao nhiêu bóng đèn trong phòng, bàn ghế màu gì, lúc vào mấy giờ mấy phút, lúc ra mấy giờ mấy phút. Người ngồi bên trái bạn có đeo đồng hồ không? Người bên phải tên gì? Trả lời không được là fail, tự động cuốn gói về nhà. Bài học đầu tiên về óc quan sát. Cái quan trọng nhất của một nhà quản trị là tài ba, và N bài học tương tự như vậy. Sau này, ảnh đem các bài học này chế biến lại thành tài liệu dạy sinh viên các đại học khác hay nhân viên thực tập cho các tập đoàn. Cứ một đứa đoạt giải nhất ngáo ngơ toàn quốc vào mà chịu học, 6 tháng sau thì lột xác thành một người hoàn toàn mới, thành Steve Jobs luôn. Cái Tony xin tài liệu của ảnh đem về Việt Nam dịch, áp dụng cho hãng của mình và đang biên tập lại cho câu lạc bộ con dựa. Các bạn nhớ, lúc 9 giờ tối nay, mình cùng nhau học Đê Thủ Bái Mai Hoa, bài quyền số 8, Cung Phu Thiếu Lâm. Bạn nào học thì điểm danh bằng cách á một cái dưới cái comment nhé. Chuyện ở West Point, bài 2, Nam Nhi và Chí Tan Bồng. Như hôm trước có nói, Học viện West Point có một câu slogan nổi tiếng, đại ý là cứ giao cho tôi một người không phải tâm thần, tôi đều có thể đào tạo thành một công dân xuất sắc. Rõ ràng, dấu ấn đào tạo rất quan trọng với người trẻ, chịu khó và có phương pháp đào tạo đúng, ngây ngô, ngơ ngáo vẫn có thể trở thành xuất sắc như thường. Giáo dục Mỹ nói chung là kỹ, vì họ đào tạo là cho nước Mỹ có thể sử dụng, không phải chỉ với mục đích xuất khẩu giáo dục như một số nước khác. Nên với sinh viên ngoại quốc, đầu vào cũng rất khó, phải vượt qua các kỳ thi như TOEFL, SAT, GMAT, GRE, tùy theo cấp hạt và ngành hạt. Còn trường nào không kiểm tra đầu vào thì trường đó hoặc là diploma mill hoặc hẻm ai biết tới. Họ cho rằng việc hạt viên có được các chứng chỉ này thể hiện sự nghiêm túc trong việc theo đuổi hạt thuật. Thật ra, các kỳ thi này so với khả năng của sinh viên Việt Nam thì chẳng là gì. Vì để vào Đại học Việt Nam, kiến thức còn khổng lồ hơn nhiều, khó hơn nhiều. Cũng vì là đào tạo để nước Mỹ có thể sử dụng, nên thời gian học cũng lâu hơn. Như MBA cũng phải mất 3 năm so với 12 hay 18 tháng ở một số nước. Trở lại Học viện West Point, lừng danh bên bờ sông Hudson, cách không xa New York. Đây là ước mơ của mọi ông bố khi có đứa con trai ra đời, và muốn nó đã mang tiếng ở trong trời đất, phải có danh gì với núi sông. Đào tạo trở thành công dân có ích, giỏi giang để thỏa chí tan bồng hồ thủy, vùng vẫy giữa trời đất, để một ngày mặc vest tông ngồi họp ở tòa nhà Zimao Tower 88 tầng ở Thượng Hải, để ăn tối trên Sky Deck của Marina Bay ở Singapore, hay diễn thuyết, chia sẻ kinh nghiệm ở hội nghị SEO toàn cầu ở Geneva, Thụy Sĩ. Mình thấy hào nhoáng vậy thì chớ có ganh tị, mà ngược lại phải ngưỡng mộ họ. Khi 18 đến 30 tuổi, trong lúc đám ngây ngô kia đốt tuổi trẻ trong các quán bar, các quán cà phê, vũ trường, rủ rượi xõa tóc, đi ra đi vô, vì không biết hạt gì làm gì, suốt ngày chát chít nhăn cuội, thấy chữ nhiều là không đọc, ngủ nhiều hơn học, và làm nên đầu óc u mê mê, nông cạn, cái gì cũng làm biếng, cũng lười, thì các bạn này phải vất vả đầu tư trí lực và thể lực trong các học viện như West Point hay Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh khóa 21. Thư viện West Point mở cửa 24/24, ở đó người ta thấy những cái đầu cắm cúi ghi chép.
những cuốn sách dày cộm phải đọc trong một vài ngày, nên kỹ năng đọc nhanh để lấy ý là phải có. Những bức tường luôn đông nghẹt hạt viên đứng nhìn say sưa vào đó. Tập nói với bức tường rồi thu âm lại, nghe đi nghe lại, nói đi nói lại sao cho hay mới thôi. Dưới trời tuyết lạnh khủng khiếp, những con người đó lăn lê bò trường để tập thể lực. 5 giờ sáng là kẽn đánh thức dậy, tập thể lực bằng các bài tập với cường độ nặng của vận động viên nhà nghề. Tập bơi, tập vượt mọi địa hình, mọi điều kiện thời tiết, đều phải thích nghi. Kỹ năng tồn tại được chú ý đào tạo kỹ. Những lần trong đêm tối, họ bị thả giữa rừng và tìm cách về lại trường bằng mọi khả năng có thể. Nhìn các vì sao trên trời đoán hướng, tìm thức ăn, dựng liều, và có khi đang ngủ say giấc, 2 giờ sáng bị đánh thức dậy để kiểm tra kiến thức. Với các câu hỏi như 10 vị tướng giỏi nhất mọi thời đại là ai? Tướng Võ Nguyên Giáp dùng chiến thuật gì trong trận Điện Biên Phủ? Nếu bạn là Napoleon, bạn sẽ viết lại lịch sử của Waterloo như thế nào? Không trả lời được, phải đứng ngoài hành lang cả đêm để suy nghĩ. Đào tạo để mỗi Weber có được vóc dáng của một người mẫu, sức khỏe của một vận động viên Olympic, trí tuệ của một học giả, ăn nói như một thuyết gia, cư xử như một chuyên gia tâm lý. Để thiết kế một cuộc đời hoàn hảo, thành đạt, đáng mặt nam nhi, người ta đã phải rất vất vả và đầu tư rất nhiều. Dân West Point khi về già, họ thành lập các hội Westboro Alumni, đi câu cá bên bờ biển Caribe, đi ngắm hoàng hôn ở Bali, thông dong tự tại, vì đều có một tuổi trẻ vất vả, học và làm như điên, và dĩ nhiên là thành đạt. Còn có những người đàn ông trên đời về già rồi mà vẫn cứ vật lộn mưu sinh, xin tiền vợ, xin tiền con cái, thì cũng có thể họ kém may mắn, nhưng cũng có thể họ đã lãng phí tuổi trẻ một cách vô bổ trong các trò trai gái, ăn chơi đàn đúm, xài tiền của cha mẹ, hay đơn giản là lười nhớt thay, làm biếng thì sau này phải trả giá, thế thôi, trách chi ai. Nhìn các hạt viên West Point đánh đàn, nhảy khiêu vũ, võ thuật, hát, ảo thuật, thám hiểm, vẽ, hay thậm chí tỉ mỉ ngồi cắt tỉa giấy để rèn luyện đôi tay khéo léo, bạn sẽ thấy mình sẽ phải cố gắng nhiều, thật nhiều. Một ngày chỉ có 24 giờ là công bằng cho tất cả mọi người. Chúng ta phải ngủ 6 đến 8 tiếng, tức 1/3 cuộc đời là cho việc ngủ, nên ai cũng chỉ còn 16 giờ trong ngày. Nên phải chia ra làm gì, hạt gì trong quỹ thời gian ít ỏi đó. Một hạt viên West Point nếu sáng sớm không nộp được bản mô tả công việc trong ngày, Daily To-Do List, cho bạn trưởng nhóm thì coi như nắm chắc xuất cuốn gói về quê. Vì bắt buộc 10% hạt viên phải bị thải loại cho mỗi năm. Không có chuyện ngủ dậy và ngày đó không biết mình phải làm gì. Sinh viên người Việt ở West Point khá đông, nhưng đều là Việt kiều, nữ nhiều hơn nam. Hẻm biết vì sao. Du học sinh quốc tế ở West Point một năm chỉ vài 30 bạn, vì đầu vào quá khó. Con trai cả của Thủ tướng Cambodian Hun Sen cũng tốt nghiệp trường này. Bạn mà nhìn thấy cậu này, không mê thì thôi, đẹp ngời ngời, từ ngoại quan đến nhân cách, mạnh mẽ nam tính và thông tuệ, quý phái từ cốt cách đến tinh thần. Một nụ cười cũng chứa sự bao dung như trời đất. Thật là không có gì có thể so sánh nổi. Sự cố tranh chấp đền Brett Vihar với Thái Lan, hai bên quyết không bên nào chịu nhường bên nào, thậm chí đã vang lên tiếng súng. Trước tình hình cấp bách đó, anh nhận nhiệm vụ của Tổ quốc và lên đường đi đàm phán với người Thái. Và chỉ với ánh mắt ấm áp và vài câu nói sắc sảo theo phong cách West Point, bên Thái Lan phải xin lỗi và rút quân, nhường lại ngôi đền này cho quê hương Cambodia của anh. Anh đã nói câu gì trong buổi đàm phán đó? Xem bài 3 sẽ rõ. Chương 19 và chương 20 của tác phẩm Cà phê cùng Tony đến đây xin được phép dừng lại. Hẹn gặp lại quý vị
vào lúc 5 giờ 30 trên kênh Cô Khanh Đọc Truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.